Chào tất cả anh em chơi thủy sinh. Hôm nay mình sẽ DA một cái máy, chế tạo một cái máy trộn CO2 3 trong một. Đây, mình chuẩn bị một cái máy Bellwatt, một Bellwatt Mica Belly nha các bạn. Máy Mica dùng mình bỏ đi vòi, thước, dao cắt Mica. Các bạn mua ngoài tiệm 40.000 cái. Đây, một thước nè. Còn cái này là cái Vipsun Bellwatt, mấy chục ngàn cái, rất rẻ. Các bạn tháo bỏ, tháo để cái lọc ra ngoài. Này không hao điện nha các bạn. Đó, các bạn đo chiều rộng và chiều dài của cái máy. Đây là 3 phân mới 4 phân rồi. Rồi các bạn tiếp theo các bạn đo mica và cắt. Tùy các bạn muốn làm dài hoặc ngắn tùy các bạn nha. Thì mình làm ở đây thì 80 cm, chiều cao 80 cm là 8 phân rồi các bạn, 80 mm. Rồi các bạn chia đều cho chiều dài chiều rộng. Các bạn tiến hành cắt mica nha. Các bạn cắt nhẹ nhàng rồi tránh nó lệch nha. Các bạn kéo xuống khoảng nửa miếng mica rồi các bạn bẻ một cái là nó sẽ bể đó, nó sẽ các bạn bẻ làm hai, nó rất dễ. Rồi cái 4 miếng mình đã chia chiều dài chiều rộng rồi. Các bạn dùng giấy nhám các bạn chà nhẵn cái mặt này nha các bạn. Nếu kỹ thì chà cho nó phẳng, nó láng, nó đẹp. Cái này mình làm hướng dẫn các bạn, mình làm nhanh thì cũng không có kỹ càng lắm nha. Rồi cái máy nó có cái vòi đó, nó còn dư ra một cái gơ. Các bạn tiến hành dùng dao rọc giấy các bạn cắt bỏ đi, cắt bỏ cho nó băng hết mặt lại nha các bạn. Phía sau nó cũng có một cái gơ, phía sau nó cũng có một cái gơ nữa, các bạn cũng nên cắt bỏ đi nha, làm sao cho mặt nó phẳng hết là được. Rồi và đây là cái máy mình đã gọt phẳng hết. Vẫn đúc cái vòi vào được nha các bạn. Đây là phía sau này, sau có một gờ nhỏ, các bạn cũng gọt băng đi nha. Đó, các bạn ép mica vào và nó rất là băng. Các bạn có thể là mica 1 ly, 2 ly, hoặc nhựa, hoặc mút xốp, hoặc là form, tùy các bạn làm vật liệu gì cũng được, làm kính cũng được nữa, kính 1 ly cũng được. Nhưng mà đây mình làm mica trong cho này còn kèm theo cái đếm giọt nữa nha các bạn. Mình làm 3 trong 1 nè, vừa đếm giọt nè, vừa trộn CO2 nè, và tạo dòng chảy nữa nha các bạn. Tạo luồng, gọi là tạo luồng đó, đâm giống thành một cái hộp mini bé tí. Rồi các bạn cố định lại và dùng keo 502 các bạn dán lại hết nha. Nếu các bạn nào mà không thích dùng keo 502 vì dán nó rất là khó, nó dễ bị chảy và nó cháy, nó đục, các bạn mua keo dán mica ngoài tiệm mica nó có bán, các bạn về dán thì nó đẹp hơn, nhưng mà thời gian khô thì nó lâu hơn. Cái này thì mình làm nhanh, mình dùng keo 502 mình dán cho các bạn xem thôi. Rồi các bạn chuẩn bị cho mình mấy cái mũi khoan. Đó, mũi khoan của cái vòi ra này, khoảng cái mũi này còn 8 ly rồi. Các bạn mồi từ từ lên, đừng khoan một lần 8 ly nó sẽ bị bể. Các bạn mồi từ 4 ly, 5 ly, 6 ly lên 8 ly. Đó, các bạn nếu không có máy khoan thì các bạn cũng có thể hơ lửa vào một cái thanh sắt, các bạn vùi vào. Này thì mình dùng bằng mũi khoan. Đó. Thì sao các bạn đút vừa cái ống vô là được. Rồi cái này đã sắp hoàn thành rồi các bạn. Rồi đo chiều dài tổng thể của cái máy này mình làm là 11 cm nha. Rồi các bạn mài nhẵn phần dưới đi, các bạn vệ sinh ở trong cho sạch sẽ. Về đây cái gì đây,
Ở đây là cái nắp lúc nãy mình đã tháo ra các bạn. Rồi các bạn chụp vô ở phía dưới nhé. Cái nắp này nó đã có sẵn những cái rãnh rồi, các bạn không có sợ kế bị hút vô đâu. Rồi các bạn gọt 4 cái đầu xung quanh để cho nó bóp nhỏ lại, là các bạn có thể nhét vào được nha. Đây các bạn nhét làm cái mặt đáy. Các bạn nào nếu hồ không nuôi cá thì các bạn cũng có thể mở cái nắp này ra, không cần cái nắp này cũng được. Nhưng mà mình hồ mình có nuôi cá cho nên mình làm cái bịch cá, bịch tép. Các bạn chuẩn bị cho mình một cái van nhựa nhé. Đây là cái van nhựa này mua 2.000 cái thôi. Các bạn khoan một cái lỗ, thêm một cái ống vòi nhỏ nữa nha các bạn, và một cái mũi khoan vừa ống vòi nha. Các bạn tiến hành khoan lỗ để đưa ống vòi ra. Cái này hình như là vòi 4 ly nhé các bạn. Rồi các bạn tiếp theo các bạn nhét cái ống này vào, rất đơn giản. Rồi cái van này các bạn khóa là chỉnh. Rồi các bạn canh đúng cái lỗ để nó lên nha, bằng cái lỗ đầu hút nhé. Các bạn cũng có thể không cần vòi này, không cần van này cũng được, tại vì cái bình CO2 các bạn đã có van rồi. Cái này thì mình làm cho nó thêm phần thú vị thôi. Chỉnh này, chỉnh giọt, các bạn chỉnh giọt ở van tổng của cái bình CO2 rồi, các bạn không cần đâu. Để chúng ta tiến hành là dán những cái chụp ít kiến nhé. Rồi các bạn coi cái đuôi chụp ít kiến thì nó khoảng bao nhiêu ly thì các bạn khoan bao nhiêu ly để các bạn nhét vô. Này 4 ly nha các bạn. Các bạn chưa vừa thì mình dùng cái mũi taro. Mũi taro 5 ly mình khoan. Các bạn cũng có thể mua chụp chiếc kiến rơi ở ngoài, tiệm nó bán chụp nhỏ, các bạn làm cũng được. Đây thì mình dùng cái chụp chiếc của cái máy hút luôn. Xong 2 cái để dính lại. Các bạn cũng có thể cố định bằng keo, một ít keo ở phía trong cho nó chắc. Đây đã hoàn thành cái máy trộn CO2 bê trong một nha các bạn. Đây mình test trong cái bể nhỏ cho các bạn xem này. Đó, trộn rất đều nha các bạn, bọt khí ra rất mịn, rất nhỏ. Đó, đếm giọt, vừa có đếm giọt. Rồi mình bây giờ mình chuyển qua hồ lớn của mình nha. Rất đẹp không phải không các bạn? Mica siêu trong, quá đẹp, chụp fit thì dính cứng ngắc. Rồi mình tiến hành là cho CO2 vào, vòi CO2 vào nha. CO2 này để đếm giọt, để nhỏ giọt rồi các bạn thấy không? Đếm giọt luôn. Đây 4 giọt, 3 giọt trên giây, 4 giọt trên giây. Các bạn tiến hành cắm điện của máy hút vào. Máy này 3W nha các bạn, không hao điện. Và cuối cùng là một cái máy của mình đã hoàn thành, vừa đếm giọt, vừa tạo luôn và vừa trộn CO2 rất hiệu quả, mình tẩy hết tất cả các ngóc ngách của hồ luôn nha các bạn. Hồ này 1,5 m này, nó đẩy hết đều luôn nha. Nó rất là mịn, có thể trộn đều 8-90% khí CO2 vào nước nhé. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi video đến đây. Chúc các bạn một ngày tốt đẹp. Nhớ đăng ký, like và